Will có sợ rip bông, Will có sợ gen. Anh Tuấn ở Phú Yên thì chơi cái combo này đủ bộ luôn, vừa có gen vừa có ri bông luôn. Cái dòng này thì mình thấy nó cũng tương đối khá là dễ nuôi. Nó với cái thằng fullgon là cùng một họ mắt đen nên là có thể nuôi ở ngoài trời và hiện tại là bên mình á đang nuôi ở ngoài trời bằng cái mô hình thùng xốp và là hồ bạc lớn. Khi mà có nắng có mưa là tất cả đều hứng hết luôn. Còn ngày nào mà mưa từ sáng đến chiều đó là hứng nước mưa hết luôn. Và ngày hôm sau thì chịu khó thay nước tầm khoảng 50% là ok đó cho nên là cái điều kiện môi trường nuôi bên mình thì có thể về các bạn là sẽ dễ thuận nước hơn tại vì uh, cơ bản thì những con cá nuôi ngoài trời thì lúc nào cũng sẽ ok hơn và cái mình thấy là cái sức đề kháng và cái sức khỏe của nó cũng sẽ hơn những con cá ở trong nhà nhưng mà nói chung á, thì đó cũng là một phần và cũng là một cái lý thuyết thôi các bạn ơi thật sự là những con cá mà mình nuôi tới mùa nó bệnh là bây giờ là có nuôi trong nhà hoặc là nuôi ngoài trời thì nó cũng vẫn đổ bệnh thôi nó vẫn vậy thôi nhưng mà thật sự là đối với những con cá nuôi ngoài trời thì mình thấy nó ok thiệt nó ok hơn so với những con cá mà nuôi trong nhà rồi Chốt nha Vậy thì bạn nào đam mê Những cái dòng sọt Chẳng hạn như là Will coi sọt rip bông Will coi sọt game Thì tìm mình nha